Đây. Khá là hay đúng không? Vâng. Nói sao hiện nay em vẫn rất khoa học Nó ra. Dạo này thì em cũng ít khi đi làm việc. Vì một phần thì do công việc học tập, cũng một phần thì vì ở nhà còn vợ con. Có gì em sẽ làm việc trong lúc này. Cái việc mà buổi đó làm từ 10 giờ đến 12 giờ em đặt lại em ở nhà không đủ sợ em sao phải béo đi kiểm tra. Vâng, chính xác là như thế, thầy tiệc cái nó đúng thịt mẹ thầy. Yo. Superman yo. Tại sao này giờ này em đợi để em có đứng cầm máy quay đứng quay như vậy. Fuck man. Thằng lá thì không sao tầm rồi, chẳng qua chỉ không có Mẹ nó. Đi về gác đi mà. Mẹ nó. Shut the fuck